Chào mừng các bạn đã quay trở lại với review 5 phút Pro. Cách biệt nửa năm phong thái của Hàn Lão Ma lại càng thêm phần lợi hại. Không biết hai tập 177 và 178 vừa ra mắt có làm các vị đạo hữu xem đến thỏa mãn hay không? Lần trở lại này, lượt xem của phim lại tiếp tục thiết lập kỷ lục mới. Lượng người xem trực tuyến đồng thời của tập 177 đạt mức đỉnh điểm là 78 vạn. Cộng thêm cả tập 178 nữa thì việc hai tập dễ dàng bứt phá cột mốc hàng triệu lượt xem là điều hoàn toàn không phải nghi ngờ. Trong tập trước, Hàn Lập đã trùng phùng với người bạn già Tống Mông, một người thì đã già nua, mệt mỏi, một người thì hào quang vô hạn, đang ở ngay thời kỳ nguyên anh cực thịnh. Sự chênh lệch về tu vi cùng sự khác biệt, một trời một vực về thọ mệnh này thật khiến người ta phải cảm khái, thở dài. Sự thăng hoa về mặt cảm xúc trong phàm nhân đã lột tả trọn vẹn, tâm trạng vô cùng phức tạp trong nội tâm của Tống sư huynh. Tin chắc rằng các vị đạo hữu ở đây cũng đều bị phân cảnh ấy làm cho rơi lệ, cảm khái vạn phần. Tiếp đó, khi hay tin Nam Cung Uyển sắp đại hôn, Hàn Lập cuối cùng đã nổi giận lôi đình vì Hồng Nhan. Tin chắc rằng đối với tình tiết cướp dâu tiếp theo, khi mà lần đầu tiên cảm tính của Hàn Lão Ma hoàn toàn vượt lên trên lý tính, tất cả mọi người đều đang nôn nóng, không thể chờ đợi thêm được nữa rồi. Mình là review 5 phút, mỗi tuần đều sẽ giải thích trước cho bạn về nội dung của Phạm Nhân tập tiếp theo, không nói rông dài nữa, chúng ta bắt đầu thôi. Nội dung chính của tập này bao gồm Hàn Lão Ma siêu hồn trà trộn vào Yểm Nguyệt Tông trung phùng trăm năm, thổ lộ chân tình băng hoàng nghe tin ép gả, rơi vào cục diện bẫy trong bẫy bá khí ngút trời, thề phá tan rào cản tâm lý. Tiếp nối tình tiết tập trước, để ngăn cản đại điển song tu hoang đường này, Hàn Lập đã ngày đêm không nghỉ, gấp rút lên đường chạy đến sơn môn mới của Yểm Nguyệt Tông ở Bắc Lương Quốc. Mục tiêu của hắn là Linh Lung Sơn. Hàn Lão Ma nhà chúng ta hành sự từ trước đến nay vốn dĩ rất cẩn trọng. Yểm Nguyệt Tông dù sao cũng là tông môn đứng đầu lục phái, hộ phái đại trận và những lão quái nguyên anh bên trong đó tuyệt đối không thể coi thường. Để tránh đánh rắn động cỏ, hắn quyết định dùng trí cùng Ngân Nguyệt lặng lẽ đáp xuống một tòa thành nhỏ dưới chân núi, thân thức mở rộng toàn bộ khóa chặt một cách chuẩn xác vào quản sự thu mua của Yểm Nguyệt Tông là Viên Khôn. Tên Viên Khôn này là một kẻ phế vật ở thời kỳ luyện khí, leo lên được vị trí này là nhờ vào các mối quan hệ gia tộc. Tu vi tuy thấp nhưng gã ta lại nắm rõ như lòng bàn tay về tình hình nội bộ cũng như các trận pháp cấm chế của tông môn, quả là một bàn đạp đột nhập hoàn hảo. Lúc bấy giờ, Ngân Nguyệt hóa thành một thiếu phụ kiều mị, chỉ bằng một ngụm hương khí màu hồng phấn trong nháy mắt đã đánh ngã Viên Khôn cùng hai tên thủ hạ. Trong khu rừng rậm ẩn kín, Hàn Lập phối hợp với mỹ thuật thiên phú của Ngân Nguyệt triển khai mộng dẫn thuật, cưỡng ép siêu hồn. Bằng thuật xâm nhập ý thức vô cùng bá đạo, toàn bộ tình báo cùng sơ đồ, bố phòng trận pháp của Yểm Nguyệt Tông đều bị Hàn Lập thu hết vào tầm mắt. Sau khi nắm được thông tin, hai tay Hàn Lập bắt quyết, thi triển diệu thuật hoán hình quyết. Trong một luồng thanh quang lóe lên, hắn đã dễ dàng cải trang thành diện mạo của Viên Khôn, đồng thời ép chặt tu vi nguyên anh kinh thiên động địa của mình xuống mức luyện khí kỳ. Sau khi ngụy trang xong xuôi, Hàn Lập cầm lệnh bài quản sự, nghênh ngang đi về phía Linh Lung Sơn. Phải nói rằng, đội an ninh trên Linh Lung Sơn vô cùng nghiêm ngặt. Hàn Lập giả dạng thành Viên Khôn. Sau khi bàn giao xong, hàng hóa liền thừa dịp đêm tối mò lên đỉnh núi. Đây được xem là nơi cư ngụ của các tu sĩ cấp cao. Tại nơi giao giới dẫn lên tầng đỉnh, hắn quả nhiên bị hai tu sĩ trúc cơ kỳ đang luân phiên canh gác lớn tiếng chặn lại, buông lời chế giễu một đệ tử luyện khí kỳ mà cũng dám vọng tưởng muốn diện kiến Nam Cung sư tổ. Đối mặt với sự tra hỏi, Hàn Lão Ma lập tức bật chế độ diễn xuất cấp ảnh đế. Hắn bày ra một khuôn mặt xui xẻo, cung đường bí lối, nói dối rằng mình ở dưới chân núi gặp được một vị tiền bối thần bí tự xưng là người quen cũ của Nam Cung sư tổ. Vị tiền bối đó ép hắn phải chuyển giao một hộp quà bằng gỗ có dán ngân sắc phù lục. Để đề phòng hắn chạy trốn còn hạ xuống một đạo cấm chế vô cùng độc ác trong cơ thể hắn và tuyên bố rằng chỉ có Nam Cung sư tổ mới giải được. Để lời nói dối không một kẽ hở, Hàn Lập thao túng linh lực khổng lồ trong cơ thể, cứng rắn mô phỏng ra một đạo pháp lực cấm chế vô cùng phức tạp trong kinh mạch. Hai vị tu sĩ trúc cơ kỳ vừa dò xét kinh mạch của hắn, cảm nhận được luồng khí tức khủng bố sâu thẳm thuộc về lão quái nguyên anh kia, sợ tới mức sắc mặt biến đổi lớn, không còn dám ngăn cản nữa, vội vàng bưng hộp gỗ lên núi thông báo. Trong lúc chờ đợi, còn xảy ra một tình tiết xen kẽ vô cùng xúc động. Từ trên trời bay đến một tu sĩ kết đan, mặc cẩm bào với vẻ mặt u ám, theo lệ kiểm tra cấm chế trong cơ thể Hàn Lập, sau đó hóa thành một luồng độn quang màu xanh nhạt ẩn nấp rời đi. Vô hình độn pháp này vừa xuất hiện, trong lòng Hàn Lập liền hiểu rõ ngay, đây chính là tuyệt học của Quỳnh lão quái trong đợt huyết sắc thí luyện năm xưa. Vị tu sĩ cẩm bào này, 10 phần thì có đến 8-9 phần chính là truyền nhân của Quỳnh lão quái. Tuế nguyệt xoay vần, tuyệt học của người cũ lại xuất hiện, có thể nói là đã khơi dậy trọn vẹn cảm xúc hoài niệm của người xem. Không lâu sau, vị tu sĩ thông báo lúc nãy quay trở lại, cung kính dẫn Hàn Lập đến động phủ tinh tu của Nam Cung Uyển. Đi qua dãy hành lang tao nhã, lại chẳng thể ngờ được hai người lại trùng hợp đến thế. Nam Cung Uyển vì muốn trốn tránh hôn ước, lại cải trang thành dáng vẻ của một thị nữ, chuẩn bị lén lút trốn khỏi Yểm Nguyệt Tông. Thế nhưng không ngờ ngay khoảnh khắc bước ra cửa lại chạm mặt Hàn Lập đang giả dạng thành Viên Khôn. Ngay sau đó, Nam Cung Uyển gọi ra Chu Tước Hoàn để biểu lộ thân phận. Hàn Lập cũng lập tức nhận ra, đây chính là Nam Cung Uyển, người mà bản thân đã ngày đêm nhung nhớ bấy lâu nay. Sau khi xác nhận xung quanh không có người, hai tay Hàn Lập bỗng nhiên bắt quyết, xương cốt trong cơ thể phát ra những tiếng kêu răng rắc. Trong làn thanh quang lưu chuyển, hắn cởi bỏ lớp ngụy trang, khôi phục lại khuôn mặt bình phàm vô kỳ, nhưng lại là chân dung khắc cốt ghi tâm đối với Nam Cung Uyển. Thật sự là chẳng sao. Hàn Lập trên khuôn mặt ngọc ngà của Nam Cung Uyển thoáng qua một thần sắc vô cùng phức tạp, nàng khẽ thở dài nói: chàng biết ta sẽ tới sao? Hàn Lão Ma đường đường là một lão quái nguyên anh sát phạt quả đoán, lúc này lại lắp bắp giống như một gã trai trẻ mới chớm bước vào lưới tình. Nhìn dáng vẻ ngơ ngác của Hàn Lập, Nam Cung Uyển không nhịn được nở một nụ cười rạng rỡ, trong vẻ kiều mị hiện lên, một câu cứ gọi ta là Uyển Nhi là được, rồi đã lập tức đập tan khoảng cách suốt 200 năm qua. Thế nhưng khi phụ nữ lật lại nợ cũ thì cực kỳ chí mạng. Ánh mắt Nam Cung Uyển lưu chuyển, cười như không cười, nhắc đến thị thiếp Mộ Phái Linh mà Hàn Lập đã nhận ở Điền Thiên Thành. Trong lòng lão ma tức khắc thoát một cái, mồ hôi lạnh chảy ròng ròng. Vừa định ra sức giải thích thì Nam Cung Uyển đã dịu dàng ngắt lời hắn, thân sắc u ám nói rằng bản thân mình cũng sắp phải gả cho người ta rồi. Vừa nghe thấy lời này, sắc mặt Hàn Lập trong nháy mắt trầm xuống, trong ngữ khí lộ ra ham muốn chiếm hữu cực kỳ bá đạo. Ta tới lần này đương nhiên là để đưa nàng đi, ta muốn nàng làm thê tử của Hàn Lập ta, bất luận kẻ nào muốn ngang đao đoạt ái đều phải hỏi qua xem ta có đồng ý hay không.
Màn biểu bạch chém đinh chặt sắt này khiến hai gò má Nam Cung Uyển ửng hồng. Trong căn động phủ u tĩnh này, nàng cuối cùng đã thổ lộ với Hàn Lập những bí mật và tình ý chôn giấu sâu trong lòng suốt trăm năm qua. Hóa ra năm đó sau khi mất đi sự trong trắng ở huyết sắc thí luyện, Nam Cung Uyển đang ở thời kỳ kết đan cao cao, tại thượng vốn dĩ muốn băm vằm hắn thành trăm mảnh, nhưng rốt cuộc lại không nỡ ra tay. Hàn Lập ngược lại đã trở thành tâm ma của nàng. Cho đến khi Ma Đạo Lục Tông đại cử xâm lược, thất phái bại trận như núi đổ, Nam Cung Uyển với tư cách là tu sĩ cốt lõi đáng lẽ phải rút lui ngay từ đầu. Nhưng khi nghe tin Hàn Lập cùng nhóm đệ tử cấp thấp bị bỏ lại làm tốt thí để chặn hậu, nàng lại chẳng màng sinh tử mà quay xe nửa đường, muốn cứu Hàn Lập ra khỏi vòng vây của quân đội Ma Đạo. Chỉ tiếc là khi đến nơi thì vòng vây đã kết thúc. Sau này, nàng thậm chí còn không tiếc tự hạ thân phận, cải trang thành một Nam Cung Bình vốn không hề tồn tại để âm thầm tiếp xúc với Hàn Lập, thậm chí còn muốn đưa hắn trở về Yểm Nguyệt Tông, tự mình giúp hắn kết thành kim đan rồi mới gả cho hắn. Những sự nhẫn nhịn và hy sinh thầm lặng vượt qua trăm năm này giống như những hồi chuông nặng nề nện thẳng vào tâm can của Hàn Lập. Hóa ra trong những năm tháng bản thân mình như đi trên băng mỏng, dãy dụa cầu sinh vẫn luôn có một người phụ nữ sẵn sàng vì hắn mà mạo hiểm đánh cược cả tính mạng. Mọi sự hoài nghi và bàng hoàng giữa hai người tại thời khắc này đều tan thành mây khói, hai bàn tay đan chặt lấy nhau. Hàn Lập hiểu rõ một cách sâu sắc rằng người phụ nữ trước mắt này cả đời này dù có chết hắn cũng quyết không buông tay. Sau khi bộc bạch hết nỗi lòng, thứ mà hai người phải đối mặt chính là cửa ải sinh tử trước mắt. Ánh mắt Hàn Lập lạnh lùng hỏi về nguy ly thần của Hóa Ý môn cũng như chân tướng của trận song tu đại điển này. Nam Cung Uyển lộ vẻ châm biếm, vạch trần bộ mặt xấu xí của tầng lớp cấp cao Yểm Nguyệt Tông. Nàng căn bản không thèm lọt mắt tên đạo đức giả tu luyện tà thuật nguy ly thần kia. Kẻ thực sự ép nàng vào tuyệt lộ lại chính là vị đại trưởng lão sư tỷ thời kỳ Nguyên Anh trung kỳ đang cố chấp vì lợi ích trước mắt của Yểm Nguyệt Tông. Vị đại trưởng lão này vì muốn ôm cái đùi lớn của đại trưởng lão Ngụy Vô Nhai của Hóa Ý môn, đổi lấy lợi ích cho Yểm Nguyệt Tông quay trở lại vòng lõi của giới tu tiên, mà lại tàn nhẫn ra tay với đồng môn sư muội của mình. Sư tỷ đã lợi dụng lúc Nam Cung Uyển tu luyện tố nữ luân hồi công tiến vào chu kỳ luân hồi, pháp lực giảm mạnh ở giai đoạn suy yếu mà đột nhiên ra tay khống chế nàng. Để phòng hờ Nam Cung Uyển lật lọng, đại trưởng lão thậm chí còn không tiếc tiêu hao tinh huyết, hạ xuống đạo khốn tâm thuật vô cùng âm độc trong cơ thể Nam Cung Uyển. Loại cấm chế này tuy không phong ấn pháp lực, nhưng chỉ cần người thi pháp nắm giữ khối cấm chế lệnh bài cốt lõi kia, Nam Cung Uyển ở trong vòng trăm dặm sẽ hoàn toàn biến thành con rối, ngay cả một ngón tay cũng không thể tự khống chế được. Đây cũng là lý do vì sao đại trưởng lão lại dám không chút kiêng dè mà tuyên bố hôn kỳ ra bên ngoài. Đường lui ban đầu của Nam Cung Uyển là bản thân Hàn Lập đã tới rồi thì hai người sẽ lựa chọn thời cơ lúc canh gác lỏng lẻo nhất ngay trước đêm đại điển để trực tiếp bỏ trốn. Chỉ cần trốn thoát ra ngoài trăm dặm, thoát khỏi phạm vi khống chế của lệnh bài, đại trưởng lão cũng sẽ không thể làm gì được. Còn về cấm chế trong cơ thể, cùng lắm là tốn thêm mười mấy năm dùng công phu, nước chảy đá mòn để từ từ luyện hóa. Thế nhưng sau khi nghe xong những lời này, Hàn Lập lại có một cử động khiến Nam Cung Uyển vô cùng chấn động. Nếu đổi lại là Hàn Lập gặp nguy hiểm là vắt chân lên cổ chạy trước đây, chắc chắn sẽ lập tức đồng ý rút lui ngay. Nhưng Hàn Lập của lúc này, trong đáy mắt lại bộc phát ra một tia sát cơ lạnh thấu xương, khóe miệng nhếch lên một độ cong lạnh lùng. Hắn không những không đồng ý bỏ trốn, ngược lại còn hào khí ngút trời, đưa ra quyết định vô cùng bá đạo. Chẳng phải chỉ là một khối cấm chế lệnh bài thôi sao? Lệnh bài đang ở trong tay sư tỷ của nàng, vậy thì ta đi lấy nó về là được chứ gì, sẵn tiện chút giận cho nàng luôn. Khoảnh khắc này, khí trường vô địch của Hàn Lập đã bộc lộ không sót một chút nào. Hàn Lập ta đã là một nguyên anh đại năng, người phụ nữ của ta bị đồng môn sư tỷ tính kế ép gả. Nếu như ngay cả can đảm đối diện để đoạt lại lệnh bài ta cũng không có, còn phải dắt thê tử cục đuôi bỏ trốn, vậy thì con đường tu tiên này ta không đi nữa cũng được. Chỉ là một vị sư tỷ thời kỳ nguyên anh trung kỳ, Hàn Lập hắn ngày hôm nay phải đấu một trận ra trò để xem cân lượng thế nào. Đến đây, phần tình cảm ấm áp và những mạch ngầm xung đột trước khi thâm nhập vào Yểm Nguyệt Tông đều đã được chuẩn bị sẵn sàng. Hàn Lập dựa vào chí mưu đã hoàn hảo trà trộn vào phe địch, giải khai nút thắt trăm năm với Nam Cung Uyển. Đối mặt với uy áp cấm chế của đại tu sĩ Nguyên Anh trung kỳ, Hàn lão ma không lựa chọn lùi bước mà đương đầu với khó khăn, chủ động xuất kích. Đây chính là phong cách kinh điển của Hàn lão ma chúng ta, không đánh trận chiến nào không chuẩn bị, nhưng trước mặt người phụ nữ của mình, lúc cần tàn nhẫn thì tuyệt đối phải nhổ tận gốc kẻ địch. Như vậy, nội dung tập tiếp theo, cao trào sắp sửa diễn ra rồi. Hàn Lập rốt cuộc sẽ dùng thủ đoạn lôi đình gì để đối phó với sư tỷ? Đối mặt với vị sư tỷ có tu vi cao hơn mình một bậc, Hàn Lập vừa mới kết, anh không lâu lại sẽ tung ra những con bài tẩy gây chấn động thế gian như thế nào? Trận chiến tông môn bùng nổ vì cướp dâu này chắc chắn sẽ vô cùng thảm liệt và làm thỏa lòng người xem. Nhiều nội dung hơn nữa chúng ta sẽ trò chuyện ở tập sau nhé. Mình là Review 5 phút, làm video không dễ dàng. Xin mỗi đạo hữu một lượt like để video được nhiều người tiếp cận hơn. Điều này rất quan trọng với mình. Hãy nhấn theo dõi ngay để nhận thông báo mới nhất khi video có cập nhật nhé.